Là một người chia sẻ yoga, mình từng tin rằng yoga là nguồn năng lượng vô tận, là nơi mình luôn tìm thấy sự yên bình và cân bằng. Nhưng thú thật, giai đoạn này mình cảm thấy mình đã mất kết nối với chính cơ thể và tâm trí của mình. Có những ngày mình thức dậy và thấy lòng mình trống rỗng, dù mọi thứ xung quanh vẫn đang diễn ra bình thường. Không có lý do cụ thể, không có biến cố nào lớn xảy ra, nhưng mọi thứ dường như lặng lẽ rơi rụng khỏi bản thân mình. Mình vẫn được hướng dẫn yoga mỗi ngày, học viên vẫn đến đông đủ. Mình vẫn nhận được những lời cảm ơn của học viên khi họ được thư giãn sâu sau những buổi học. Nhưng đâu đó trong lòng, một cảm giác nặng nề cứ lẩn khuất như màn sương mờ phủ kín con đường mình đã từng tự tin bước đi. Mình thức dậy mỗi sáng với cảm giác lạc lối, không động lực. Trong những ngày qua, ngay cả việc mà mình yêu thích nhất là tập yoga mỗi ngày cũng trở nên khó khăn. Mình không còn cảm thấy hào hứng khi trải thảm ra. Những tư thế quen thuộc từng mang lại niềm vui bỗng trở nên nặng nề. Mình không có động lực để làm bất cứ điều gì. Thật xấu hổ, nhưng đó là sự thật. Cảm giác trống rỗng lan tỏa từng ngày. Mình dần nhận ra rằng mình đang bị cuốn vào vòng xoáy trách nhiệm, kỳ vọng và áp lực phải trở thành một người chia sẻ hoàn hảo. Mà thật ra không ai đặt cái chuẩn này cho mình cả, chỉ là do mình và bản thân mình mà thôi. Mình lướt mạng xã hội, mình so sánh bản thân với những người hướng dẫn yoga khác. Mình đã ghen tị và đặt câu hỏi: sao người ta lại có thể có nhiều năng lượng đến vậy? Sao người ta hướng dẫn yoga nôm vui vẻ và tích cực đến thế? Mình đã làm sai ở đâu? Mỗi khi đứng trước học viên, mình cảm thấy mình phải luôn tỏ ra mạnh mẽ và tích cực, trong khi bên trong lại là một sự kiệt quệ khó gọi tên. Mình cố gắng mỉm cười, động viên học viên, nhưng sâu trong lòng, mình đang tự động viên chính mình. Mình cố gắng tìm lý do cho sự kiệt quệ này, nhưng không thể. Sự mệt mỏi vô hình khiến mình cảm thấy mình như đang trôi dạt giữa dòng đời, không phương hướng, không điểm dừng. Ban đầu mình phủ nhận. Mình nghĩ rằng mình chỉ cần nghỉ ngơi đôi chút rồi sẽ ổn. Nhưng sự trống trải vẫn ở đó, dù mình cố gắng thế nào. Mình tự hỏi liệu có điều gì sai sót trong cách mình sống hay không, nhưng không tìm ra câu trả lời. Một cái cảm giác tội lỗi dần xuất hiện. Có mọi thứ ổn định, vậy tại sao lại cảm thấy như thế này? Đó là câu hỏi mà mình đã tự hỏi bản thân mình. Rồi một ngày, mình lại tự hỏi: điều gì đã đưa mình đến với yoga? Câu hỏi đó như một tia sáng nhỏ bé trong bóng tối. Mình nhớ lại cảm giác tự do khi lần đầu tiên thử một tư thế mới, sự bình yên khi ngồi thiền trong im lặng, và niềm vui đơn giản khi cơ thể được chuyển động theo nhịp thở. Mình quyết định ngừng việc tìm kiếm lý do. Thay vì cố hiểu tại sao, thì mình sẽ chọn chấp nhận cảm xúc hiện tại. Mình cho phép bản thân buồn mà không cần lý do, mệt mỏi mà không cần biện minh, không hoàn thành những việc đã đề ra mà không cảm thấy tội lỗi. Đó là bước đầu tiên để mình thả lỏng và nhẹ nhàng hơn với chính mình. Thay vì ép mình phải tập yoga mỗi ngày, mình chỉ ngồi trên thảm, hít thở và cảm nhận cơ thể mà không phán xét.
Thay vì kìm nén cảm xúc, mình chia sẻ với những người bạn. Dần dần mình nhận ra và chấp nhận rằng sự yếu đuối, mông lung cũng là một phần của hành trình trưởng thành. Chấp nhận rằng có những lúc ta không cần phải cố gắng vượt qua ngay lập tức, mà chỉ cần ngồi lại, lặng lẽ cảm nhận và chờ đợi. Như hơi thở, có lúc gấp gáp, có lúc nhẹ nhàng, nhưng cuối cùng vẫn luôn là chính nó. Nhờ giai đoạn này mà mình học cách chấp nhận chính mình trong mọi trạng thái, ngay cả khi yếu đuối hay kiệt sức. Chỉ cần chấp nhận, buông bỏ áp lực tìm kiếm câu trả lời và cho phép bản thân nghỉ ngơi. Chính sự chấp nhận ấy để giúp mình dần vượt qua và tìm lại sự cân bằng trong chính mình. Yoga không chỉ là những buổi tập đầy năng lượng hay những tư thế hoàn hảo, mà là một hành trình không ngừng học hỏi và yêu thương bản thân, dù trong những khoảnh khắc khó khăn nhất. Mình vẫn đang trên đường kết nối lại với chính mình, nhưng mỗi bước đi dù nhỏ đều là một chiến thắng. Và mình biết rằng hành trình này không chỉ giúp mình mà còn làm mình trở thành một người hướng dẫn tốt hơn, chân thật, đồng cảm và hiểu rằng mọi học viên cũng như chính mình đều có những lúc cần được nghỉ ngơi và làm mới.